Thôi thằng kia, qua đây đợi giùm mày, tôi đi đây đây. Ok, đi đi. Nóng quá. Có mai phục. Phía nào? Hướng bắc phía 2 giờ. Bị sao vậy anh? Bạn bị sao vậy anh? Đừng nói gì con, bạn bị sao vậy anh? Không báo chúng ta bị cướp hết rồi. Sao? Chúng tôi bị mai phục. Cướp hết rồi? Thế còn đàn em của chúng ta đâu? Đàn em của chúng ta đã bị giết hết rồi. Bị giết hết rồi? Thôi đi lên. Lên gặp tao thôi. Các người có yêu quý dân làng không? Dạ có thưa tao. Chúng tôi phải làm sao? Chúng ta phải bảo vệ dân làng, mang hòa bình ấm no cho buôn làng. Các ngươi phải mang báu vật về cho ta. Các ngươi có làm được không? Thưa vua tao, chúng ta sẽ nguyên hy sinh cả tính mạng để đi tìm lại báu vật, để có thể mang lại ấm no cho buôn làng. Xin tao truyền lệnh cho chúng tôi. Các ngươi đi đi. Xin tuân lệnh. Xin tuân lệnh.
Đứng im. Quỳ xuống. Dạ đại ca tha cho em đại ca. Kho báu ở đâu? Dạ cho A Sao hướng về Bắc Nam. Chết chỗ khác đó mày. Từ từ đấy chứ.
Trời Bôn! Bôn! Bôn ơi! Đứng dậy đi! Sao lại bỏ anh em mày Bôn? Đứng dậy đi!